16.513 ca COVID-19 tại 62 tỉnh thành, hơn 6.000 F0 nặng đang điều trị. Ngày 8 tháng 1, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 16.513 ca COVID-19 với 12.055 F0 cộng đồng. Đến nay, đã có gần 1,5 triệu ca COVID-19 được điều trị khỏi, hơn 6.000 F0 nặng đang điều trị. Tính từ 16 giờ ngày 7 tháng 1 đến 16 giờ ngày 8 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 16.553 ca nhiễm mới, trong đó 40 ca nhập cảnh và 16.513 ca ghi nhận trong nước, tăng 259 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh, thành phố, có 12.055 ca trong cộng đồng. Hà Nội tiếp tục dẫn đầu số ca mắc mới trong cả nước với 2.791 F0 trong ngày. 4 tỉnh có ca mắc cao tiếp theo là Khánh Hòa, 798, Hải Phòng, 748, Bình Định, 742, Bình Phước, 718. Các tỉnh còn lại gồm Trà Vinh, 575, Tây Ninh, 587, Cà Mau, 587, Đà Lạt, 481, Đà Nẵng, 474, Vĩnh Long, 470, Thành phố Hồ Chí Minh, 436, Hưng Yên, 384, Bắc Ninh, 382, Quảng Ninh, 343, Thanh Hóa, 290, Bến Tre, 285, Hậu Giang, 253, Bạc Liêu, 250, Lâm Đồng, 236, Thừa Thiên Huế, 232, Cần Thơ, 208, Vĩnh Phúc, 197, Bà Rịa, Vũng Tàu, 193, Thái Bình, 183, Bắc Giang, 182, Gia Lai, 181, Nam Định, 181, Hải Dương, 181, Kiên Giang, 172, Hòa Bình, 163, An Giang, 161, Quảng Nam, 158, Bình Thuận, 157, Quảng Ngãi, 151, Đồng Tháp, 150, Thái Nguyên, 137, Sóc Trăng, 134, Ninh Bình, 131, Nghệ An, 129, Quảng Trị, 114, Phú Thọ, 111, Đồng Nai, 105, Đắk Nông, 103, Hà Nam, 95, Yên Bái, 86, Lào Cai, 74, Sơn La, 67, Bắc Cạn, 66, Lạng Sơn, 66, Bình Dương, 59, Long An, 53, Ninh Thuận, 46, Cao Bằng, 39, Tuyên Quang, 38, Tiền Giang, 37, Quảng Bình, 37, Kon Tum, 26, Lai Châu, 21, Hà Tĩnh, 21, Điện Biên, 20, Phú Yên, 18. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 16.263 ca ngày. Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 30 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron, đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Hà Nội, 1 Quảng Nam, 14, Thành phố Hồ Chí Minh, 11, Hải Dương, 1, Hải Phòng, 1, Thanh Hóa, 2. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 1.876.394 ca nhiễm, đứng thứ 28 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 19.019 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.870.417 ca, trong đó có 1.485.221 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 507.338, Bình Dương 291.329, Đồng Nai 98.650, Tây Ninh 81.722, Hà Nội 64.965. Về tình hình điều trị, trong ngày có 8.990 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.488.038 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.352 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 4.581 ca, thở oxy dòng cao HFNC 857 ca, thở máy không xâm lấn 134 ca, thở máy xâm lấn 760 ca, ECMO 20 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 7 tháng 1 đến 17 giờ 30 phút ngày 8 tháng 1 ghi nhận 240 ca tử vong. Trong đó tại Thành phố Hồ Chí Minh 18, Đồng Nai 27, An Giang 20, Tiền Giang 15, Vĩnh Long 15, Long An 14, Cà Mau 14, Hà Nội 13, Đồng Tháp 12, Sóc Trăng 11, Kiên Giang 11, Tây Ninh 9, Cần Thơ 8, Khánh Hòa 7, Bình Dương 7, Bến Tre 6, Bà Rịa, Vũng Tàu 5, Trà Vinh 5, Huế 4, Bình Thuận 4, Phú Yên 2, Hậu Giang 2, Bạc Liêu 2, Quảng Ninh 2, Bình Định 2, Quảng Ngãi 1, Đắk Nông
1. Thái Nguyên 1. Đà Nẵng 1. Đà Lạt 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 215 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 34.117 ca, chiếm tỷ lệ 1,8% so với tổng số ca nhiễm. Như vậy, tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam xếp thứ 26 phần 224 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 26 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 5 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 7 tháng 1 có 1.414.067 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 159.152.206 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 78.206.607 liều, tiêm mũi 2 là 70.770.669 liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Azala là 10.174.930 liều. Về cấp độ dịch, tại thành phố Hồ Chí Minh, theo báo cáo của Sở Y tế, từ ngày 31 tháng 12 năm 2021 đến ngày 6 tháng 1 năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh có cấp độ dịch ở mức độ 1, tức vùng xanh. Trong khi đó tại Hà Nội, toàn thành phố vẫn ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình, tương ứng với màu vàng. Trong 30 quận huyện, thị xã, có 2 huyện ở cấp độ 1 như 7 ngày trước, nguy cơ thấp, tương ứng với màu xanh là Phúc Thọ và Phú Xuyên. Có 20 quận huyện, thị xã ở cấp độ 2, tăng 2 quận, huyện và 8 quận, huyện ở cấp độ 3, nguy cơ cao, tương ứng với màu cam, gồm Hoàn Kiếm, Ba Đình, Nam Từ Liêm, Cầu Giấy, Thanh Xuân, Gia Lâm, Hoàng Mai và Long Biên. Tại Hải Phòng, đến 11 giờ ngày 8 tháng 1, toàn thành phố đã rơi vào vùng đỏ, tương đương cấp độ dịch nhóm nguy cơ rất cao khi số ca mắc Covid-19 ngày một tăng.